đấy là đó nghe nên đấy một bằng hai bị ca install từ lơ machine tại mình mua tha DSmobileSCAN machine nó cứ chia ra sầm nạp scan to cũng ơi hạt về lấy dữ nhưng từ ta đang từ nghe video để ca install được ta tới bạn sử dụng bạn copy này đó nếu bạn tu sửa video này ca install ព្រមទាំង video នៃការ scan រួចហើយខ្ញុំក៏សង្ឃឹមថាវីដេអូនេះបងប្អូននឹងចូលចិត្តហើយកុំភ្លេចជួយចុច like subscribe ដាក់រូបកណ្ដឹងនឹងបានវីដេអូថ្មីៗលើកក្រោយទៀតបាទសូមអរគុណសូម